Giày Hermes không phải là một cái thứ gì các bạn nên thử. Nếu một đôi giày Gucci còn mới, giá tiền khoảng 26-27 triệu thì mình nghĩ nó không xứng đáng lắm. Trong video này tôi sẽ sắp xếp các cái hãng giày theo các cái branding thương hiệu. Và ở đây chúng ta sẽ có cả những cái nhà làm giày gọi là shoemaker, có nghĩa là họ chỉ làm giày và bán giày thôi. Thế nên là chúng ta sẽ có cơ hội để sắp xếp 12 cái hãng ở đây. Có John Loeb, Hermes, Louis Vuitton, Paris, Berluti, Crockett & Jones, Camina, Gucci, Louboutin, Santoni, Saint-Paul và Saint Laurent. Thế thì đầu tiên ta sẽ đến một cái nhà, đó là cái nhà Gucci. Thế thì cái nhà Gucci này thì về lịch sử thì nó được Guccio Gucci sáng lập vào năm 1921 tại Ý. Và có hẳn một bộ phim nói về Gucci, đó là House of Gucci, ra mắt vào năm 2021, nói về cái công ty này. Và các bạn có thể tìm hiểu nhiều hơn thông tin ở trên cái video này về cái hãng thời trang này. Còn về quan điểm của tôi thì hãng Gucci này là một cái hãng giày, nó bán rất là nhiều thứ, trong đó thì giày thời trang thì tôi thấy rằng là nó rất là ok, sắp xếp theo các cái tiêu chí như là phải có này, nên mua này, có thể thử này, và mua khi sale hoặc là xem cho vui. Thế thì những cái tiêu chí này sẽ là những cái tiêu chí để chúng ta xem là một cái hãng thời trang này chúng ta nên đặt nó ở đâu, chúng ta nên đầu tư tiền hay không, hay là chúng ta chỉ chơi nó thôi khi mà chúng ta có điều kiện. Cái hãng Gucci này thì họ không sản xuất giày là chính, mà họ lại đi lên từ một cái nhà là làm đồ da. Đấy, và ông Gucci là làm đồ da và ông là một nhà thiết kế. Thế thì giày của Gucci trong các cái hãng giày thời trang thì mình luôn đánh giá cao cái chất lượng da, và cái bộ đế của nó thì nó vẫn giữ được cái nguyên bản, nó là đế da là chính và đế da khâu. Nhưng mà những cái nhà thời trang khác thì họ không còn giữ được cái nguyên chất như vậy. Nhưng mà về giá thành thì Gucci giày càng ngày càng đắt lên. Nếu mà một đôi loafer Gucci thì nó rơi vào tầm khoảng 26 triệu nếu bạn mua ở Việt Nam. Nhưng ngoài những cái đôi loafer, những cái đôi giày bình thường Gucci ra thì nó cũng có một vài những cái dòng classic, hoặc là những cái dòng giày rất là lâu đời, khoảng 10 đến 20 năm thì bạn cũng có thể săn giày Gucci. Thì nếu mà với mình thì mình sẽ để nó ở có thể thử, hoặc là bạn có thể mua nó khi sale, hoặc là bạn có thể mua nó second hand. Chứ nếu một đôi giày Gucci còn mới, giá tiền khoảng 26-27 triệu thì mình nghĩ nó không xứng đáng lắm. Đó, đấy là về Gucci. Tiếp tới mình muốn nói đến một cái nhà mà khá là hay, giày khá là đẹp, đó là hãng Saint Laurent. Thế thì hãng Saint Laurent về nguyên bản thì nó là hãng Yves Saint Laurent, và đây là một cái hãng thời trang nổi tiếng của Pháp, ra đời vào năm 1963. Và hiện nay là nó thuộc cái tập đoàn Kering của Pháp, và cùng một mái nhà với cả nhà Gucci. Thế nên là mình muốn đưa cái nhà Saint Laurent này lên. Và nếu mà Saint Laurent mình cũng đã chăm sóc rất là nhiều giày, và nhất là bốt của Saint Laurent, thì đây thực sự là một trong những cái nhà khá là hay. Mặc dù họ không phải là một cái nhà làm giày, nhưng bốt và những cái thiết kế của Saint Laurent nó thuộc dạng là đẳng cấp và rất là đẹp, rất là trẻ trung. Chưa nói gì đến chất lượng, nhưng mà về thiết kế của Saint Laurent thì mình nghĩ là nó là một trong những cái thiết kế mà bất kể anh em nào chơi đồ Tây chẳng hạn, và đồ thời trang thì có thể mua nó, thì mình nghĩ rằng mình sẽ đặt nó ở cái là nên mua. Nếu mà mình có điều kiện mình cũng sẽ mua vào Saint Laurent. Đương nhiên là giá thành của Saint Laurent, ví dụ như một đôi Chelsea boot của Saint Laurent nó sẽ rơi về tầm khoảng 33 đến 35 triệu. Và những cái đôi bốt của Saint Laurent thì khó mà chê ở điểm gì về mặt thiết kế được. Rồi, tiếp tới là một ông hoàng trong làng thời trang, đó là Hermes. Vậy nó nằm ở đâu trong cái thang điểm của tôi? Xem cho vui thì chắc chắn không phải rồi.
Với một cái thương hiệu thời trang đã tồn tại hơn 200 năm thì mua khi sale cũng là một ý kiến. Nhưng mà nó lại chỉ nổi tiếng ở túi xách, rồi những cái đồ da handmade, rồi những cái đồ thủ công kiểu cho giới xa xỉ, và đặc biệt là những cái túi hàng vài tỷ như túi cá sấu sông Nin hoặc túi cá sấu bạch tạng, thì nó lại làm lu mờ đi những cái phần làm giày của Hermes. Và theo mình biết thì Hermes đã mua lại một cái phần nho nhỏ, cũng chẳng nhỏ đâu, nó mua lại toàn bộ John Loeb, chỉ chừa lại cái John Loeb nguyên bản ở London thôi là họ không mua. Thế nên là giày của Hermes, nếu mà những đôi giày thời trang các bạn mua ở ngoài thị trường thì chất lượng nó không quá tốt. Nhưng có một vài những cái mẫu Hermes làm bởi nhà John Loeb thì lại có cái chất lượng rất là tốt. Và mình đã được cầm Hermes được làm bởi John Loeb rồi thì chất lượng rất ok, nhưng nó cái form, cái style của nó thì lại hơi già, bởi vì John Loeb là một cái hãng thời trang rất là già, rất là lâu đời, thế nên là cái style của họ rất là cổ điển. Và với cái giá thành của Hermes thì mình nghĩ rằng là các bạn có thể nếu đủ tiền mua thì cũng được, nhưng mà giày của Hermes mình không đánh giá cao lắm. Mặc dù nó có một vài những cái mẫu giày nó rất là ăn khách, giày Chris, hoặc là giày ngày xưa có một vài đôi giày của Kennedy cũng rất là đẹp. Nhưng mình thì mình nghĩ rằng là giá thành so với cả chất lượng của Hermes làm đồ thủ công thì ok, nhưng mà xem cho vui thôi các bạn. Xem cho vui thôi. Giày Hermes không phải là một cái thứ gì các bạn nên thử hay là mua khi sale. Có thể thử thôi, có thể thử, có thể mua, nhưng mà mình nghĩ rằng đối với mình thì mình sẽ xem cho vui, chứ mình chẳng có sở hữu một đôi Hermes nào. Ok, đến một cái hãng thời trang rất là đẹp đẽ, đó là Louboutin. Thì ai cũng biết rằng Christian Louboutin là một cái nhà thời trang nổi tiếng tại Pháp, với những cái đôi giày đế màu đỏ đặc trưng. Nhất là giày cao gót của chị em thì ai cũng mơ ước đến một đôi của Louboutin. Đối với mình, giày tây của Louboutin, mình chưa bao giờ đánh giá cao giày tây của Louboutin cả. Và tất cả những đôi giày nào của Louboutin đến với mình thì đều có những cái bệnh là chung, đấy là hỏng đế. Rồi những cái đôi đẹp của giày của nam thì nó cũng, kể cả sneaker cũng hỏng đế rất là nhiều. Và cái bề mặt da của Louboutin cũng không phải là bề mặt da ok. Trải nghiệm của giày đi lấy Louboutin thì ông Louboutin có nói một cái câu, đấy là trông đôi giày của bạn đi thoải mái thế, đấy là một cái sự như là một sự chế giễu vậy. Thế nên là Louboutin luôn hướng đến cái đẹp, nhưng trải nghiệm đi giày của Louboutin thì mình nghĩ rằng không thích một túi nào. Thế nên là mình sẽ xếp Louboutin ở cái xem cho vui thôi. Giày của Louboutin thì cũng rất là đắt nhá, chứ không rẻ một chút nào. Cực kỳ đắt, không rẻ. 30 mấy 40 triệu, nhưng mà nó có thời gian sử dụng rất là ngắn. Rồi, nếu mà bạn hay xem bóng đá và đặc biệt là các giải vô địch quốc gia Tây Ban Nha thì bạn sẽ biết đến một cái câu lạc bộ tên là Mallorca. Và đây là được lấy tên một hòn đảo nơi đặt sân nhà của họ. Và đây cũng là nơi mà cái hãng giày Camina này ra đời. Và những cái đôi giày đến từ nhà Camina, mình đã sở hữu rất nhiều giày của Camina rồi nhá, rất nhiều giày. Và mình đã có một đôi hâu cắt của Camina rất đẹp, và nó sẽ xếp vào 3 cái phần phía trên này. Và Camina thì rất nổi tiếng với những cái đôi giày Goodyear rất là đẹp. Kể cả những đôi giày Unline, tức là những đôi giày dành cho mùa hè, thì Goodyear của Camina cực kỳ ok. Còn những đôi giày đế Black của Camina thì hình như là mình chưa nhìn thấy bao giờ.
Và họ có những cái quy trình sản xuất đế giày Goodyear cực kỳ nhanh và cực kỳ đẹp. Họ cho phép người tiêu dùng có thể đặt hàng online, đo chân online và rất nhiều các sản phẩm đi sale. Thì mình sẽ nghĩ rằng là Camina với một cái giá đâu đó khoảng bao nhiêu nhỉ? Khoảng 300-400 đô và chất lượng Goodyear với cái da B rất là đẹp. Ngoài ra thì Camina còn cho anh em custom giày nữa, cũng như là có những cái hàng da Cell Cordovan cũng rất là đẹp. Các cái sản phẩm của Camina mình thấy là hoàn thiện rất là tốt, đế rất là ok, chất lượng trải nghiệm rất là ok và rất dễ cho người châu Á để có thể tiếp cận. Cái giá khoảng 300-400 đô thì cực kỳ ok. Thế nên mình sẽ để Camina chung với cái Saint Laurent, đấy là bạn nên mua. Mặc dù Camina không phải là một cái hãng thời trang quá lớn, không phải là một cái hãng giày shoemaker quá lớn, nhưng giày Camina rất bền, đi rất thích và rất nhiều anh em đi mua lại giày của Camina, nên mình để nó là nên mua. Rồi đến một cái hãng giày rất là nổi tiếng là giày Berluti. Đây là một cái hãng giày được bắt nguồn từ Alessandro Berluti, là một cái người Italy sang Pháp để học và khởi nghiệp đóng giày. Thế nên là cái đôi giày đầu tiên mà hãng Berluti này sáng tạo ra đó là đôi hâu cắt 3 lỗ, thì nó có cái tên là Alessandro. Đúng rồi, nó là Alessandro. Đây là một trong những cái đôi giày cực kỳ nổi tiếng của Berluti. Và những cái kỹ nghệ patina trên giày, patina trên túi hay là ví hay là áo thì nó là cái sản phẩm độc đáo nhất của Berluti. Vì vậy là khi người ta nói đến Berluti là người ta nói đến một cái nhà thời trang, nhưng mà nó có hơi hướng rất là nghệ sĩ. Nên là những cái đôi giày, những cái sản phẩm của Berluti rất là ok. Trước đây thì giày của Berluti làm hoàn toàn tại hãng và tại Pháp, nhưng đến năm 1993 thì đã bị tập đoàn LVMH mua lại, và cho đến bây giờ thì Berluti đã có store tại Hà Nội, ở cạnh Metropole, đối diện Metropole. Tôi không nhớ lắm, đấy là phố gì nhỉ? Cái gì Thái Tông ấy. Và nó nằm ở bên cạnh cái khách sạn Camellia. Và năm 2021 thì tôi đã apply vào cái Berluti này, nhưng mà không hiểu tại sao mình bị đánh fail. Cho đến bây giờ vẫn chưa có một câu trả lời chính thức từ hãng là do khả năng hay là kỹ thuật hay là do trình độ tiếng Pháp của mình vẫn còn non kém, mặc dù mình đã 7 năm tiếng Pháp. Và Berluti thì một đôi giày của nó cũng không hề rẻ một chút nào. 30, 40, 50, 70 triệu là chuyện bình thường. Nhưng chất lượng của Berluti mình đánh giá là cái trải nghiệm chất lượng nó không được ổn cho lắm. Và nếu lại bỏ ra một số tiền khoảng 30 đến 70 triệu cho một đôi giày Berluti made in Italy, cũng không còn nhiều đế Goodyear nữa mà chuyển sang các loại đế có giá thành rẻ hơn và được hold bởi LVMH, thì mình nghĩ là bắt nguồn từ một nhà làm giày nhưng có giá thành của một cái đồ xa xỉ phẩm thì mình sẽ chỉ để nó khi mà có thể thử thôi. Chứ bạn cũng không nên mua. Bởi vì là Berluti mình nói thật, mình cũng không recommend, kể cả anh em có tiền mình có thể thử. Còn Berluti thì cũng chẳng sale đâu, thế nên là không thể nào mà mua khi sale được. Ok, rồi đến một cái hãng thời trang đến từ một đất nước làm đồng hồ, Thụy Sĩ. Nghe có hơi buồn cười không nhỉ? Tự nhiên ở một cái thế giới đồng hồ nảy nòi ra một ông tên là Bally. Và cái hãng Bally này có phải khá lận đận khi mà liên tục được giao bán rồi qua tay rất nhiều chủ sở hữu từ năm 1977 đến nay. Và hiện tại thì nó đang thuộc tập đoàn công ty Regan của Mỹ.
Và vì vậy rằng là những cái sản phẩm và những đôi giày của Bally thì nó vẫn có hơi hướng của thời trang. Nó lại không phải là một cái nhà làm giày thuần túy, mà nó chỉ là một cái nhà làm giày gọi là thời trang thôi. Nhưng những đôi giày của Bally thì mình thấy là nó có một cái cấu trúc đế không được ổn cho lắm, mặc dù nó có cái dòng stripe khá là ok. Nhưng mà mình đã thử rồi thì cái form last của Bally không phải là cái form last dễ đi một chút nào. Bởi vì cái người Việt Nam mình nó không giống cái form last chân của người châu Âu, mà nó lại không có một cái truyền thống nó gọi là liên tục. Ví dụ như là Camina hay là Hermes hay là Gucci thì nó được nó được nắm giữ bởi một cái gia đình hoặc một cái công ty từ khi nó ra đời cho đến khi mà đến tận bây giờ. Thế nên là cái style của Bally mình cũng không nắm bắt được nhiều. Thế nên là mình nghĩ rằng là Bally là một cái tên không lớn, nằm ở một cái đất nước không phải là truyền thống, mà lại được sở hữu bởi một công ty của Mỹ, thì đương nhiên nó có một cái hơi hướng về mặt benefit, về mặt kinh tế nó nhiều hơn. Vì vậy thì cái sản phẩm của Bally này hay bị bán sale rất là nhiều, và đương nhiên là chất lượng thì cũng ok, cũng được. Nếu mà mua những cái sản phẩm của Bally, kể cả giày của Bally, thì bạn sẽ mua được một cái giá rất là hời. Thế nên là mình nghĩ rằng Bally có thể xếp chung mâm với cả anh Gucci. Đấy là chúng ta có thể săn khi sale chất lượng một vài những loại đôi giày của Bally, kể cả giày sneaker Bally rất đẹp, rất là ăn chơi. Mình nghĩ rằng là mua khi sale thì ok. Rồi, còn 3 cái tên rất là hay, và trong đó có 2 cái tên mà mình rất thích, đó là Santoni và Ferragamo. 2 cái ông này là 2 cái ông mà mình review suốt ngày, để anh em có thể lên cái trang của mình để xem. Thì 2 anh này thì có cái nằm ở Ý, và đều nằm trong, và 2 cái brand này thì đều nằm trong cái hiệp hội là Altagamma, một trong những cái hiệp hội chuyên quảng bá các sản phẩm xa xỉ của Ý, và được công nhận bởi đại sứ đích thực của phong cách Ý. Bình luận viên Trương Anh Ngọc cũng chắc chắn cũng là một thành viên của hiệp hội này. Thế thì 2 cái sản phẩm này, 2 cái brand này thì nó nằm ở đâu? Đầu tiên mình sẽ nói đến Salvatore bây giờ, Salvatore Ferragamo bây giờ họ đã thay đổi cái tên, nó không còn chữ Salvatore nữa. Người ta loại bỏ cái tên của cái nhà sáng lập. Ví dụ như là Alessandro Berluti thì họ bỏ cái chữ Alessandro đi, họ để lại Berluti. Thì Salvatore cũng làm giống hệt như vậy. Cũng giống như là Yves Saint Laurent thì họ bỏ cái Yves Saint Laurent, Yves Saint đi, và họ còn Yes đi mà còn Saint Laurent thôi. Thì Salvatore cũng bỏ cái Salvatore đi thì còn lại chữ Ferragamo thôi. Và Salvatore cũng 3 chìm 7 nổi, cũng rất là nhiều những cái sự thay đổi rất là lớn, và họ vừa mới thay đổi cái nhà thiết kế, nên là cái diện mạo nó rất là khác, giày rất là khác. Nhưng giày của Salvatore đi lên từ một nhà làm giày, thế nên là cái sản phẩm giày của Salvatore mọi người ít biết đến là Salvatore có những cái line giày cực kỳ đắt và rất là đẹp. Ví dụ như là mình hay sử dụng cái line Tramenza của Salvatore thì nó rơi tầm khoảng 32 đến 37 triệu. Và những cái đôi giày line Tramenza này có chất lượng thủ công cực kỳ tốt, cực kỳ cao, và mình đánh giá chất lượng không thua kém bất cứ cái hãng giày nào hàng trăm năm trên thế giới. Thì Salvatore này là một cái deal rất là hời nếu anh em mua cũ nhá. Và đối với mình thì mình sẽ recommend anh em là phải có một đôi Salvatore này, kể cả mua ở Việt Nam cũng được, chất lượng da rất ok. Mặc dù và anh em có thể mua sale rất là ngon luôn. Cái giá của Salvatore khi mua sale thì rất là mềm. Và nếu mà mình nhớ không nhầm thì Salvatore này được mang về bởi DAFC thì phải. DAFC Việt Nam thì các bạn có thể săn những cái sản phẩm khi sale rất là tuyệt vời. Và nếu mà các bạn có những cái nguồn hàng second hand giày Salvatore thì các bạn có thể săn những cái đôi giày rất là chất lượng, và dáng giày của Salvatore thì khó chê lắm. Đấy, chất lượng da cũng rất là ngon luôn. Mình để nó là phải có. Đương nhiên Santoni cũng là một cái hãng giày mà mình mua rất là nhiều, mình review cực nhiều, anh em có thể lên
lên trang của mình có thể xem rất nhiều video về Santoni. Thì Santoni này vừa là một nhà làm giày truyền thống, họ lại update công nghệ rất là nhanh, họ lại có những cái line giày cực kỳ phù hợp cho người Việt Nam, và giá của Santoni cũng tình trạng giống như Salvatore, các bạn rất dễ săn những sản phẩm hàng mới và những cái sản phẩm đồ cũ khoảng sau đó trước đây khoảng 10 đến 15 năm thì cực kỳ đẹp, vẫn ngon, chất lượng rất tốt, đi rất đẹp và lại không bị phô. Nên là hai cái ông này là 3 chìm 7 nổi, nhưng mà chất lượng giày thì tuyệt hảo và chất lượng da thì quá ngon lành luôn. Thế nên mình sẽ đặt là phải có ở hai cái brand này. Rồi, đình đám còn lại là đình đám LV Louis Vuitton, là con gà đẻ trứng vàng của Bernard Arnault. Nếu mà bạn không biết thì Bernard Arnault chính là ông chủ của tập đoàn LVMH, thì trong đó có chữ L là Louis Vuitton, LV là Louis Vuitton, em là em là gì nhỉ? Monessi đấy, H là Hennessy thì phải. Thế thì đây là một cái tập đoàn mà nó có khoảng 70 đến 80 cái brand đồ hiệu trên thế giới. Trong đó có Louis Vuitton, trong đó có một phần của Hermes, trong đấy có Chanel, trong đó có Loro Piana, Berluti cũng là của LVMH nhá. Thế nên là đây là một cái brand rất là nổi tiếng, rất là đình đám. Nhưng trong những cái sản phẩm của họ, ngoài những cái sản phẩm đồ hiệu như là túi, ví, áo, dương, vì họ đi lên từ một nhà làm dương, tức là làm thùng gỗ để quần áo, để trang sức. Rồi các bạn nếu mà xem các cái phim của Pháp hay là nhất là về Napoleon Bonaparte thì các bạn sẽ biết những cái sản phẩm này. Thì Louis Vuitton cũng đâu đó ngót nghét khoảng gần 200 năm tuổi đời rồi, và sản phẩm của Louis Vuitton, nếu mà những cái đôi giày bây giờ của Louis Vuitton thì nó thiên về tính thời trang nhiều hơn, giá trị càng ngày càng bị giảm đi về mặt công năng sử dụng. Nhưng Louis Vuitton là một cái hãng có giá trị sản phẩm càng ngày càng đắt lên, và họ có những cái đôi giày nếu mà gọi là hàng seasonal, có nghĩa là hàng chỉ trong một năm thôi, sau đó năm sau là không xuất hiện trở lại, thì có những đôi giày cực kỳ đẹp, cực kỳ ok. Và nếu mà các bạn là người chơi những cái món đồ cách đây khoảng 10-20 năm, các bạn có thể đi săn những cái sản phẩm giày của Louis Vuitton rất là ok, chất lượng cực kỳ ngon và cái thiết kế đẳng cấp. Và ai cũng biết rằng là giày Louis Vuitton là những cái đôi giày nhìn phát là biết luôn bởi những cái hoa văn họa tiết. Và nếu mà ai mà những anh em bắt đầu có tiền một chút thì sẽ hướng đến Louis Vuitton. Thế nên là mình nghĩ rằng Louis Vuitton sẽ là cái hãng giày, cái hãng thời trang mà bạn nên mua, còn không có sale đâu nhá, mà bạn có thể thử thoải mái, và nó ở khắp mọi nơi. Nhưng đây là một cái hãng thời trang nên mua nếu mà bạn có một cái đôi giày nó ưng ý. Còn giày moccasin của Louis Vuitton thì bỏ qua. Mình đang nói đến những đôi giày dress shoe, những đôi giày cực kỳ ok thì nó sẽ nằm ở nên mua. Và sau cùng, gần cuối cùng, đó là John Loeb. John Loeb là ai? John Loeb này được thành lập vào năm 1849 tại Vương quốc Anh, một trong những nhà làm giày lâu đời bậc nhất của Anh. Và rất ít người biết đến John Loeb bởi vì họ không bán đại trà, họ không có những sản phẩm rẻ. Và có một câu chuyện mà tôi đã được nghe anh em kể lại trong giới bán giày, họ kể lại, đó là John Loeb thì được các cái giới quý tộc ở châu Âu họ sử dụng, và có những cái câu lạc bộ giới quý tộc họ biết đến nhau, họ nhìn thấy nhau ngoài đời, bởi vì là họ không được, tức là họ không để mặt, họ không lộ mặt, và họ biết nhau đến là bởi những đôi giày John Loeb. Có nghĩa là ở châu Âu người ta coi giày John Loeb như là người chơi quý tộc. Và ở Việt Nam này không nhiều người biết đến John Loeb đâu. Và những sản phẩm của John Loeb thì nó
không phô trương, không màu mè, không logo, không có dập tên dập tiếc gì cả. Bạn chỉ nhìn thấy một chữ Zonlop nho nhỏ trong lòng lót giày thôi, và nó cực kỳ đơn giản. Nhưng mà một đôi giày Zonlop rẻ nhất cũng phải 40 mấy triệu đó. Và đây là một cái hãng giày mà cái giá thành cực kỳ cao, và cái chất lượng cũng như là cái giá trị về mặt thời gian, giá trị về mặt công nghệ, về mặt những sử dụng, thì những đôi giày Zonlop mình nói là rất ok. Nhưng cái dáng giày Zonlop không phải ai cũng đi được, thế nên nó lại không có nhiều giá trị về mặt hình ảnh cho anh em để có thể show off. Về mặt công năng sử dụng thì không thể bằng Santoni hay là Salvatore được. Về mặt giá tiền thì cũng không thể bằng Gucci hay Bali được. Nhưng về những cái mặt về mặt lịch sử hay về những cái mặt ẩn giấu phía sau thì mình xếp nó là một đôi giày có thể thử. Một hãng giày khá là low key nhưng mà có rất nhiều giá trị. Nếu anh em hiểu giá trị về Zonlop thì có thể thử. Và cuối cùng, đây là một cái hãng giày mình phải nói là nó giống như là một cái anh hùng thầm lặng, Crockett & Jones. Khi mà mình biết đến giày của anh, mình bắt đầu chơi giày thì bắt đầu mình biết đến giày của anh thì mình đầu tiên thì như là Lock 1880. Sau đấy thì mình biết đến Zonlop, và Crockett & Jones là cái tên thứ ba. Và nó được ra đời cũng không lâu sau Zonlop, từ năm 1849, và chỉ mất có 30 năm sau Zonlop ra đời. Có nghĩa rằng là anh John 30 năm sau thì Crockett & Jones ra đời, và ra đời vào 1879 tại Northampton. Nó giống như là cái nôi của những cái hãng giày nổi tiếng của Anh. Thì bạn có thể search ra cái Northampton đấy, giống như là Phú Xuyên ở Hà Nội, hoặc là như là ở thành phố Hồ Chí Minh thì có Củ Chi, hay là một vài những cái nơi loanh quanh ở đấy là chuyên sản xuất giày thủ công. Thì Crockett & Jones này đi gia công rất nhiều hãng trên thế giới, và họ đóng mác, họ không đóng mác của họ mà họ đóng mác của các cái brand khác, giống như là nếu mình nhớ không nhầm thì gì nhỉ, anh Old Money, anh Polo Ralph Lauren cũng đã từng order giày của Crockett & Jones. Và mình nghĩ rằng rất nhiều hãng giày đã order Crockett & Jones, và những cái sản phẩm giày của Crockett & Jones rất là chất lượng. Gucci cực kỳ chất lượng. Và nếu mà mình cảm nhận không nhầm thì ở Anh người ta chỉ thích làm giày Gucci thôi, người ta không thích làm những cái đôi giày Black hay là McKay đâu. Và những sản phẩm của Anh nó rất là chất lượng, rất là bảo thủ nhưng rất chất lượng. Giày Crockett & Jones thì không đẹp, mình nói thật nó không đẹp, nhưng mình đã có trong tủ. Và giày của Crockett & Jones giá không đắt. Đấy, giá không đắt, chất lượng rất ok, chất lượng da đẹp. Và bạn có thể mua những đôi giày Crockett & Jones second hand rất là ok, rất là dễ. Crockett & Jones cũng làm những đôi giày da Sel Cordovan rất là ngon. Thế nên là, nhưng có một điểm yếu đấy là cái last của Crockett & Jones cũng khá là kén người. Vì vậy mình đã xếp Crockett & Jones ở cái là nên mua với cái giá thành tốt, chất lượng tốt, nhưng mà nó chưa đẹp lắm và chưa dễ dùng lắm. Và đây là toàn bộ cái xếp hạng của mình cho các cái brand giày nổi tiếng và khá là được nhiều người biết đến ở Việt Nam. Thì anh em có thể tham khảo cái xếp hạng này để chúng ta có thể biết đến những cái đôi giày và những cái sản phẩm giày của các cái hãng này, từ các cái hãng thời trang đến những cái hãng làm giày có thâm niên hàng trăm năm trên thế giới. Và anh em có thể soát xét thêm một vài những cái hãng giày để chúng ta cùng bàn luận và cùng xếp hạng vào cái video tiếp theo. Và nhớ là cho Phong Đinh một like và một subscribe để biết thêm nhiều video về giày hay hơn nhé.